Em trai kết hôn cần phòng cưới. Ông nội thiên vị đuổi cả nhà tôi ra khỏi cửa, để cả nhà có cơm ăn. Tôi bắt đầu buôn bán vải vụn, vừa đủ cho gia đình vài bữa no. Ông nội thiên vị lại tìm đến, bảo tôi nhường việc làm ăn cho em họ. Mọi người nói xem tôi có nên đồng ý không? Tư Thần, cháu giỏi thật. Quế Niên là em họ của cháu. Cháu không dẫn nó cùng đi tìm Diệp Đình Đống để thu mua vải vụn sao? Chẳng lẽ trước đây ông đã dạy cháu yêu thương anh em họ như thế này sao? Ây, ông nội đừng có đội mũ cao cho cháu. Cháu chỉ muốn hỏi một câu. Bây giờ cháu cần máy kéo. Diệp Quế Niên có thể kiếm cho cháu không? Một câu nói của Tư Thần khiến Diệp Hậu Đức không nói nên lời. Máy kéo là một thứ hiếm có. Đội sản xuất của họ chỉ có một chiếc, nhưng mỗi lần dùng đều có mấy người canh chừng, sợ làm hỏng mất. Đừng nói là Diệp Quế Niên, ngay cả bí thư chi bộ muốn dùng riêng cũng không được. Nếu hôm nay ông đến vì chuyện này, dù có nói rách miệng tôi cũng không dẫn nó đi. Cháu không muốn dẫn Quế Niên cũng được. Vậy thì nói ra chỗ thu mua vải vụn của cháu đi, để Quế Niên tự đi thu mua. Đây là bí mật kinh doanh, cháu không thể nói. Sau này cháu còn phải dựa vào việc này để nuôi sống gia đình. Cháu đã nói với Diệp Đình Đống rồi, sao lại không thể nói với em họ của mình? Tư Thần, cháu có phải muốn chọc tức ông không? Đây là hai chuyện khác nhau. Đình Đống là đối tác của cháu. Diệp Quế Niên chỉ muốn cướp mối hàng của cháu. Cháu. Diệp Hậu Đức chỉ vào Tư Thần, run rẩy hồi lâu, mà không nói được một câu hoàn chỉnh. Bởi vì những gì Tư Thần nói đều là sự thật. Cho dù cậu ta có đồng ý trước, dẫn Diệp Quế Niên cùng làm nghề buôn vải vụn, chắc chắn không quá 1-2 lần. Đợi đến khi nó quen đường đi nước bước, lập tức sẽ đá cậu ta ra, tự mình làm một mình. Cháu thật là không biết điều. Tư Thần, nhà họ Diệp chúng ta nuôi cháu thật là phí công. Ba đừng ép Tư Thần nữa. Bây giờ nó đã kết hôn rồi, cũng phải nuôi gia đình. Khó khăn là mới kiếm được việc buôn bán vải vụn. Ba đừng có đến giành nữa. Nhận ra mình suýt nữa nói hớ, Diệp Hậu Đức nhíu chặt mày. Mặt mày đen sầm nhìn Diệp Viễn Sơn. Đều là do anh dạy dỗ con trai tốt. Trên không hiếu kính người già, dưới không chăm sóc em út. Thật là lương tâm chó gặm rồi. Nghe cha mình chụp cho con trai cái mũ bất hiếu. Diệp Viễn Sơn cả người tê dại. Nếu như trước đây, anh ta chắc chắn sẽ nói năng nhẹ nhàng giải thích với Diệp Hậu Đức, tránh để chuyện lan ra ngoài ảnh hưởng đến danh tiếng của Tư Thần. Nhưng bây giờ anh ta không muốn nói một lời giải thích nào. Cả đội sản xuất này ai mà không biết nhà ông cả thiên vị. Cứ để ông muốn nói sao thì nói đi. Diệp Viễn Sơn nói xong liền quay người lên nóc nhà, hoàn toàn không cho Diệp Hậu Đức cơ hội nói chuyện. Ông già họ Diệp dù mặt dày đến đâu cũng phải ở lại thêm nữa. Vừa bước vào cửa đã thấy Diệp Quế Niên, mặt mày ủ rũ nằm trên ghế sofa. Buổi trưa nhìn thấy Tư Thần kéo cả xe vải vụn về, cậu ta ghen tị đến chết mất. Quế Niên, con sao vậy? Không khỏe ở đâu à? Không sao ạ, ông nội thế nào rồi? Tư Thần nói gì không? Không ra sao cả. Cả nhà bác hai con kín miệng lắm. Dù con có ép hỏi thế nào, cũng không nói vải vụn lấy từ đâu. Quả nhiên đúng như con nghĩ. Đã vậy họ không nói. Vậy thì con hỏi người khác xem sao. Hỏi ai? Hôm nay con thấy Diệp Tiểu Niên cũng đi cùng Tư Thần. Tư Thần khôn lỏi lắm, khó hỏi. Nhưng Diệp Tiểu Niên là thằng ngốc. Con lấy chút đồ ăn là dễ dàng moi được thông tin thôi. Ây da, sao tôi lại quên mất chuyện này nhỉ? Bà lấy cho Quế Niên ít bánh nếp đi. Diệp Tiểu Niên hôm nay đi theo Tư Thần một chuyến, kiếm được 20 tệ, vui mừng khôn xiết. Vừa về nhà đã đưa tiền cho ông ba Diệp rồi. Sau này con có thể yên tâm rồi. Con tự mình có thể nuôi sống bản thân. Tiểu Niên bây giờ càng ngày càng giỏi rồi. Mau ra ngoài chơi đi con. Nhớ đừng có ra bờ sông. Trời lạnh làm ướt giày, sẽ bị bệnh đó. Con không ra bờ sông đâu. Vừa nãy con thấy có mấy bạn đang bắn bi. Con đi tìm các bạn chơi. Được một lúc, ăn bánh bao xong rồi về nhé con. Ông nội trưa nay hầm bắp cải đậu phụ đó. Vâng ạ. Diệp Tiểu Niên vui vẻ đáp lời, vui vẻ chạy ra ngoài chơi. Nhưng chưa đi được mấy bước, Diệp Quế Niên đã tìm tới. Tiểu Niên, anh có chuyện muốn hỏi em. Nếu em nói cho anh biết,
Tất cả bánh nếp này đều là của em. Diệp Tiểu Niên nhìn bánh nếp thèm thuồng. Nhưng cậu ta cũng không hoàn toàn là kẻ ngốc vì ăn. Bị lừa nhiều rồi. Cậu ta cũng rút ra được một đạo lý sinh tồn. Những lời hứa suông đều không nghe. Đồ phải bỏ vào túi mình trước đã. Anh đưa cho em trước đi. Thằng nhóc này cũng không ngốc. Cho em thì cho em. Em nói đi, có chuyện gì? Anh nghe nói, sáng nay em đi thu mua vải vụn với Tư Thần phải không? Đúng là có chuyện đó. Vậy em có biết cụ thể chỗ nào? Anh ấy thu mua vải vụn không? Ở thành phố ạ? Cụ thể hơn đi, thành phố Giang Phổ lớn như vậy. Thành phố là thành phố thôi ạ. Lúc này Diệp Quế Liên chỉ cảm thấy mình là một tên ngốc. Chắc chắn là đầu óc có vấn đề rồi. Sao lại cảm thấy có thể moi được tin tức từ Diệp Tiểu Niên chứ? Anh tự từ từ ăn đi, em đi đây. Anh họ, lần sau có chuyện gì thì cứ hỏi em. Chỉ cần cho em một nắm bánh nếp là được. Em lại đến tìm anh hỏi chuyện. Tôi đúng là đồ ngốc. Quế Niên, anh nói gì vậy? Ai là đồ ngốc? Không có gì, đúng rồi. Tư Thần có nói khi nào sẽ lại dẫn em đi thành phố không? 2 ngày sau à? Hai anh hẹn mấy giờ đi? Em cũng không biết. Vậy bình thường em mấy giờ đến tìm Tư Thần? 5 giờ ạ. Được, anh biết rồi. Hôm nay đến mai phục, không mai phục được Tư Thần. 2 ngày sau hắn đến mai phục. Hắn không tin không mai phục được địa điểm cụ thể thu mua vải vụn. Ai lại nhớ đến tôi? Có phải là Tiểu Vi ở thôn không? Tôi nghe nói trước đây cô ấy thường xuyên đến tìm anh. Anh nghe ai nói vậy? Tuyệt đối không có chuyện đó. Cả đời này em chỉ tốt với một mình anh thôi. Trêu anh thôi mà. Xem anh kìa, căng thẳng hết cả lên. Ha ha, khó trách anh lại hư hỏng như vậy. Đâu có. Nam Chi, lát nữa em cũng đi chợ phiên với bọn anh nhé. Anh thấy bình thường em chẳng bao giờ ra ngoài. Cả ngày cứ ở trong nhà. Mấy anh đi đi. Em ở nhà làm túi đeo chéo. Làm thêm một cái hay ít đi một cái cũng không sao. Ngày mai chúng ta mang hơn 1.000 cân vải vụn. Ít nhất phải chia ra 3 điểm để bán mới được. Em vừa hay qua đó giúp anh một tay. Tư Thần đã nói như vậy rồi. Mộc Nam Chi đương nhiên ngại từ chối nữa. Thật ra Tư Thần đi chợ phiên bày bán cũng không nhất thiết phải là Mộc Lan Chi. Anh ta chỉ muốn cô ra ngoài đi dạo nhiều hơn. Mấy ngày tiếp theo, Mộc Lan Chi vẫn luôn làm túi đeo chéo. Đợi đến khi Tư Thần mang vải vụn ra chợ phiên, một lần lấy 65 cái. Hôm nay cả nhà cùng ra quân, chia làm 3 nhóm. Triệu Tiểu Ngọc và Diệp Viễn Sơn một nhóm, Diệp Thiên Thiên và Mộc Lan Chi một nhóm, Tư Thần một mình một nhóm. 65 cái túi đeo chéo. Chỗ Tư Thần một mình đã bày 40 cái. 2 nhóm còn lại thì ít hơn. 2 lần đi chợ phiên trước đã tạo dựng được không ít tiếng tăm cho Tư Thần. Lần này đợi anh ta đến chợ, vừa bày sạp ra đã bị một đám các cô, các chị vây quanh. Bận rộn gần 1 tiếng đồng hồ đã bán hết sạch. Sau khi dọn hàng ở đây, anh ta lập tức đi tìm Mộc Lan Chi. Mộc Lan Chi luôn rất để ý đến vết bớt trên mặt. Không biết khi cô ấy bày sạp có bị áp lực lớn không? Cô ơi, mấy mảnh vải hoa này đẹp quá. Không chỉ có thể làm cổ áo giả, mà còn có thể may áo yếm nhỏ cho các bé gái trong nhà nữa. Cô thử xem, chất liệu này mềm mại lắm. Ừ nhỉ, con gái tôi 10 mấy tuổi rồi mà chưa có cái áo yếm nào ra hồn. Vậy mấy miếng này tôi lấy hết. Vâng ạ, áo yếm phía sau có thể làm khuy bấm. Vòng ngực nhỏ hay lớn hơn, sửa lại cũng tiện. Ôi, sao tôi lại không nghĩ ra cách này nhỉ? Trước đây tôi toàn may kiểu chui đầu. Được Mộc Lan Chi nhắc nhở, mấy cô gái bên cạnh đang do dự cũng lần lượt chọn mua. Nhìn Mộc Lan Chi mạnh dạn nói chuyện với mọi người, Tư Thần thở phào nhẹ nhõm. Nhìn lại bên bố mẹ anh, lại là một cảnh tượng khác. Diệp Viễn Sơn là một người nông dân chất phác. Người ta hỏi anh ta mới mở miệng so với anh ta. Triệu Tiểu Ngọc hoạt bát hơn nhiều. Hai hàng một miếng vải hoa, nhiều màu lắm. Tha hồ chọn. Triệu Tiểu Ngọc cười tươi rói chào mời những người đi ngang qua. Hãy có ai nhìn về phía anh ta. Anh ta lập tức giơ miếng vải vụn trên tay cho đối phương xem. Cách anh ta mời chào khách hàng này vẫn rất hiệu quả. Các bạn ai nhìn thấy hoa văn vải vụn trên tay anh ta đều sẽ nhìn thêm vài lần. Nhìn bố mẹ bán hàng hăng say như vậy, vải vụn bán hết trên mặt ai cũng rạng rỡ nụ cười. Bên này cũng không có vấn đề gì. Anh vui vẻ đi tìm Mộc Nam Chi.
Kết quả đợi anh ta quay lại, bên Mộc Nam Chi cũng bắt đầu dọn hàng rồi. Nam Chi, hai người bán nhanh thật đấy. Tôi cũng không ngờ vải vụn lại dễ bán như vậy. Trong số những người đến mua, còn có những người mấy hôm trước đã mua ở các chợ khác. Khách quen đây. Nhắc đến chuyện bán vải vụn, Mộc Nam Chi cũng khá phấn khích. Lúc mới bày sạp anh ta cũng từng lo lắng, nhưng rất nhanh đã có không ít người vây quanh hỏi mua. Sự bất an trong lòng anh ta nhanh chóng bị sự bận rộn cuốn đi. Hơn nữa những người đến mua vải vụn cũng không dùng ánh mắt kỳ lạ nhìn vết bớt trên trán anh ta. Điều này khiến anh ta yên tâm hơn nhiều. Đi thôi, chúng ta thu dọn rồi đi tìm bố mẹ. Không biết bên Đình Đống bán hàng thế nào rồi. Hôm nay tổng cộng họ mang hơn 2.000 cân vải vụn. Bên Tư Thần có 3 điểm bán, nhưng nhà Diệp Đình Đống ít người, chỉ có 2 điểm. Đợi đến khi bên này dọn hàng xong hết, bên Diệp Đình Đống vẫn còn một ít chưa bán hết. Tư Thần, các cậu đi chợ đi, tớ ở lại tiếp tục bán. Diệp Đình Đống có chút ngại ngùng gãi đầu. Anh ta phát hiện ra trong lĩnh vực kinh doanh, mình kém Tư Thần thật sự không chỉ một chút. Hai người rõ ràng có lượng hàng gần như nhau. Kết của anh ta đã bán gần hết rồi, mà anh ta vẫn còn mấy trăm cân. Được, cậu đổi chỗ đi. Đã hơn 9 giờ rồi. Không ít người bắt đầu thu dọn để về. Chỗ của cậu ở quá sâu bên trong, hay là cậu ra chỗ của tớ vừa nãy đi? Chỗ đó 4 phương thông suốt, người qua lại đông. Chúng tớ đi mua chút đồ dùng sinh hoạt trước. Mua xong sẽ quay lại đón cậu về. Trong số đó cũng có không ít người của đội sản xuất Tiểu Hà. Cả nhà Tư Thần cùng ra quân. Tin tức về vải vụn lập tức gây xôn xao trong đội sản xuất Tiểu Hà. Diệp Quế Niên sau khi nhận được tin tức nghiến răng nghiến lợi. Cứ chờ xem, không lâu nữa tôi cũng sẽ phát tài. Rất nhanh, lại đến ngày 3 người Tư Thần đi lấy hàng. Lần này vẫn là hơn 2.000 cân vải vụn chất đầy xe kéo. Tư Thần chào hỏi thợ đinh một tiếng, rồi vội vã rời đi. Diệp Quế Niên nhìn thấy tất cả, kích động đến mức xoa tay liên tục. Tư Thần, anh thật sự quá coi thường tôi rồi. Còn một giấu giếm, nguồn hàng không có cửa đâu. Vừa mới chất hàng xong, thợ đinh và một người nữa đang dọn dẹp kho, chuẩn bị đóng cửa. Diệp Quế Niên đột nhiên xuất hiện sau lưng họ. Thưa thầy, tôi nghe nói ở đây có bán vải vụn. Diệp Quế Niên mặt dày tiến lên bắt chuyện. Thợ đinh chưa từng gặp, lập tức cảnh giác. Anh ta hơi nhíu mày, đánh giá Diệp Quế Niên từ trên xuống dưới. Cậu nghe ở đâu ra vậy? Có phải nghe nhầm không? Chỗ chúng tôi không bán hàng ra ngoài. Sao có thể? Vừa nãy tôi rõ ràng thấy có người chất cả xe kéo. Vải vụn. Lời này của cậu ta càng khiến thợ đinh sợ chết khiếp. Cảm tình là cậu ta đã rình ở đây nãy giờ rồi. Trong lúc nhất thời thợ đinh không quyết định được, vội vàng bảo người bên cạnh đi tìm Phùng Thế Sương đến. Phùng Thế Sương không chỉ làm mỗi việc buôn vải vụn này. Anh ta vừa nghe có người rình mò hỏi thăm chuyện kho hàng, lập tức dẫn người xông tới. Không nói hai lời, trước tiên cho cậu ta một trận no đòn. Lợi Kiếm thấy việc buôn bán vải vụn của tôi tốt, liền muốn chiếm làm của riêng. Tôi không đồng ý, liền lén lút theo dõi tôi đi lấy hàng. Cuối cùng thì trộm gà không thành còn mất nắm gạo, bị người ta đánh cho một trận tơi bời. Cậu là ai? Rốt cuộc làm sao cậu biết ở đây có bán hàng? Diệp Quế Niên bị đánh bầm dập, mặt mày cũng chẳng còn để ý đến đau nữa, như giã gạo. Vậy đó, lập tức kể hết đầu đuôi mọi chuyện. Phùng Thế Sương vừa nghe Diệp Quế Niên là em họ của Tư Thần, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Chỉ cần không phải cố ý đến gây sự là được. Loại người nhát gan như cậu còn muốn học anh cậu làm ăn buôn bán nhỏ. Tôi thấy cậu vẫn nên ngoan ngoãn làm việc đi. Còn chuyện hôm nay, cậu dám chạy lung tung bên ngoài, một chữ thôi, tôi sẽ tháo hết xương cốt cậu ra. Tôi đảm bảo một chữ cũng không dám nói. Còn không mau cút đi. Chẳng lẽ còn muốn tôi đánh cậu thêm một trận nữa à? Tôi đi. Diệp Quế Niên đầu óc vẫn còn đang quay cuồng, vội vàng đứng dậy chạy trối chết, sợ bị Phùng Thế Sương đuổi kịp, mang theo đầy thương tích trở về nhà. Suýt chút nữa đã khiến Diệp Hậu Đức và Đinh Xuân Hoa đau lòng đến chết. Quế Niên, sao con không báo cảnh sát? Họ đánh con da nông nỗi này đáng lẽ phải bị bắt mới đúng. Mấy người đó nhìn là biết không dễ chọc vào. Quế Niên bị thương nặng như vậy đều là do cái thằng sao chổi Tư Thần kia hại. Nó không thể tìm việc gì đàng hoàng mà làm sao? Cứ phải làm những chuyện mờ ám như vậy. Ông nội, chuyện này cháu không thể bỏ qua. Tư Thần kiếm những vải vụn này, nguồn gốc không rõ ràng,
Đáng lẽ phải bị bắt mới đúng. Việc này có thể bỏ qua. Cháu định tố cáo Tư Thần sao? Cháu là một đồng chí tốt, không thể để anh họ mình sa vào vũng bùn. Bây giờ chỉ là buôn bán chút vài vụn thôi. Nếu cứ mặc kệ, nhỡ đâu nó làm những chuyện phạm pháp khác thì sao? Ông nội, chúng ta không thể để nó đi lạc đường. Lời Diệp Quế Niên nói đầy chính nghĩa. Ai không biết còn tưởng cậu ta thật lòng tốt với Tư Thần. Ai mà biết lúc này cậu ta đã điên cuồng đến mức nào. Dựa vào cái gì Tư Thần có thể làm ăn buôn bán nhỏ kiếm tiền? Đến lượt cậu ta thì lại bị đánh cho một trận. Đã như vậy, vậy thì đừng ai hòng kiếm được tiền này. Lý lẽ là như vậy. Vẫn là Quế Niên nhà ta giác ngộ cao. Không giống cái thằng sao chổi kia chỉ biết hại người. Nhân lúc nó còn chưa bị bắt vào tù, chúng ta cho nó một bài học, để nó an phận làm việc kiếm điểm công. Dù sao cũng tốt hơn là nó gây chuyện bị bắt vào tù. Tốt. Gần đây con còn phải kết hôn, lấy một cô vợ tốt. Nhờ đâu thật sự gây ra chuyện gì, người ta đến đội sản xuất của chúng ta hỏi thăm. Biết được có một người anh họ như vậy, người ta sợ là sẽ chê nhà chúng ta gia phong không tốt. Ông nội nói đúng. Chúng ta không thể để Tư Thần ảnh hưởng đến danh tiếng của nhà họ Diệp chúng ta. Cả nhà mỗi người một lời nói hồi lâu, cuối cùng quyết định đợi đến khi Tư Thần đi chợ phiên lần nữa, sẽ đến văn phòng chợ phiên tố cáo cậu ta mua vài vụn không rõ nguồn gốc. Còn một chuyện nữa, Quế Niên, con không phải muốn đi học cấp 3 sao? Ông đã liên hệ giúp con rồi. Con có thể đi bất cứ lúc nào. Vẫn là ông nội tốt với con nhất. Đợi con tố cáo, Tư Thần sẽ phải đi học cấp 3. Được, chỉ cần con có thể chăm chỉ học hành, thi đỗ đại học, sau này ông nội ở trong đội cũng có thể ngẩng cao đầu mà đi. Ông nội cứ yên tâm đi ạ. Diệp Quế Niên đắc ý. Cậu ta nhất định sẽ học đại học. Nhưng trước mắt cậu ta phải nghĩ cách kiếm một khoản tiền đã. Học đại học tốn kém lắm. Vốn định sau lưng Tư Thần đâm một nhát, nhưng không ngờ nhát dao này chẳng có tác dụng gì. Thật ra Tư Thần cái tên cáo giả này đã sớm đoán được cậu ta sẽ dùng chiêu này. Ngay từ đầu đã định sẵn cậu ta sẽ phí công vô ích. Lan Chi, em xem ở đây còn mấy viền gen này, để anh xem có dùng được không. Nhìn thấy viền gen màu trắng, Mộc Lan Chi mắt sáng lên. Cô bé, chẳng có cô gái hay phụ nữ nào lại không thích viền gen cả. Thiên Thiên, em nói xem, nếu cổ áo giả vải hoa có thêm viền gen này, có đẹp không? Chắc chắn đẹp. Chị dâu, lát nữa chị nhớ để lại cho em một cái cổ áo giả có viền gen nhé. Em vừa hay có cái áo len mẹ em đan cho. Không vấn đề gì, cổ áo giả mặc với áo len đẹp nhất đấy. Vợ ơi, em giỏi quá đi. Còn biết làm cổ áo giả nữa. Làm cổ áo giả dễ hơn làm quần áo nhiều. Lát nữa em cũng sẽ dùng vải kaki xanh cho anh, làm mấy cái cổ áo giả. Người nói vô tình, người nghe hữu ý. Tư Thần nhanh chóng nghĩ trong đầu, hồi tưởng lại tình hình hiện tại. Một cái cổ áo giả giá 1 tệ. Nếu thêm viền gen, ít nhất cũng phải 1,5 tệ. 1,2 hào tiền vải bông thường. Làm 4-5 cái cổ áo giả không thành vấn đề. Bán cổ áo giả kiếm được nhiều tiền hơn vải vụn. Lan Chi chọn hết những mảnh vải thích hợp làm cổ áo giả ra, làm thành cổ áo giả. Làm thành cổ áo giả. Tư Thần, chúng ta bán cổ áo giả có được không? Cửa hàng Cung Tiêu xã vẫn luôn có bán mà. Nhỡ đâu có người tố cáo chúng ta thì sao? 2 lần bán túi đeo chéo trước, Diệp Viễn Sơn đã luôn rất lo lắng rồi. Lần này lại thêm cái cổ áo giả. Vậy thì ở chợ phiên chẳng phải càng dễ bị chú ý sao? Bố à, bố cứ yên tâm về con. Cái cổ áo giả này, con sẽ lấy 2-3 cái ra chợ bán thử trước. Thấy không dễ bán, sau này con sẽ mang hết ra thành phố bán. Thậm chí cả túi đeo chéo nữa. Lần này con cũng không định mang ra chợ xã mình nữa đâu. Túi đeo chéo ở chợ phiên bán không phải rất tốt sao? Sao đột nhiên lại không bán nữa? Xã mình chỉ có chút xíu thế này. Số lượng có thể bán được thực sự rất hạn chế. Ngày mai con mang túi đeo chéo và vải vụn sang xã bên cạnh xem sao. Vậy à, hay là em đi cùng anh? Không cần đâu, một mình anh đi được rồi. Cả nhà vừa nói vừa cười. Rất nhanh đã sắp xếp xong số vải vụn mới nhập về. Số vải vụn có thể làm cổ áo giả nhiều hơn Mộc Lan Chi tưởng tượng rất nhiều. Cô ấy ước tính sơ qua, cổ áo giả thường có thể làm hơn 700 cái. Cái có gen có thể làm hơn 60 cái. Hơn 300 cái túi đeo chéo. Ăn cơm chưa xong,
Mộc Lan Chi vốn định đi làm túi đeo chéo, nhưng lại bị Tư Thần gọi ra ngoài. Vé xe đạp hôm qua đã lấy được rồi, hôm nay chuẩn bị đi xem. Em đâu phải trẻ con. Không biết đường à? Sao cứ phải kéo anh đi cùng? Dạo này em suốt ngày bận làm túi dưa hấu, cũng chẳng có thời gian nghỉ ngơi. Anh muốn dẫn em ra ngoài đi dạo, nghỉ ngơi một chút, thư giãn tinh thần. Tư Thần nói nghe đường hoàng lắm. Thật ra là anh ta phát hiện anh ta và Mộc Lan Chi kết hôn đã một thời gian dài, nhưng tình cảm của Mộc Lan Chi dành cho anh ta không hề có tiến triển vượt bậc. Hai người bây giờ đang ở trạng thái khách khí, sống tạm qua ngày. Nhưng đó không phải là điều anh ta muốn. Dẫn cô ấy ra ngoài nhiều hơn sẽ tạo cơ hội riêng tư cho hai người, tăng thêm tình cảm. Em không mệt, tiền bạc kiếm cả đời cũng không hết. Chúng ta cứ từ từ, chỉ cần vợ chồng mình đồng lòng, muốn bao nhiêu tiền cũng có thể dễ dàng có được. Dễ dàng có được? Em cảm thấy khó quá. Bà ngoại em bị bệnh, suýt chút nữa vì 200 tệ không có tiền chữa bệnh, mà phải ở nhà chờ chết. Lát nữa chúng ta ra xã. Em có muốn gửi điện báo cho bà ngoại không? Hỏi thăm tình hình bệnh của bà, được không anh? Gửi điện báo tính tiền theo chữ, một chữ 7 xu. Đối với Mộc Lan Chi vẫn là rất đắt. Đương nhiên là được. Lát nữa chúng ta đi lấy xe đạp trước, sau đó anh sẽ đưa em đến bưu điện gửi điện báo. Em cũng phải báo tin kết hôn cho bà ngoại biết chứ. Tư Thần, cảm ơn anh. Chúng ta là vợ chồng, không cần phải nói hai chữ cảm ơn này. Hai người cùng nhau đi về phía xã. Anh ta từ miệng Mộc Nam Chi nghe ngóng được không ít tin tức về cô ấy. Lý do cô ấy biết may quần áo đều là do bà ngoại cô ấy dạy. Bà ngoại cô ấy từ rất lâu trước đây là một thợ may khá nổi tiếng. Còn mẹ cô ấy là một thầy thuốc đông y. Nhưng trước khi cô ấy về nông thôn, mẹ cô ấy theo đội y tế lên núi xuống làng, giúp người khám bệnh miễn phí thì mất tích. Đến nay vẫn không có chút tin tức nào. Con tin chắc mẹ con vẫn còn sống. Nếu mẹ không còn, mẹ nhất định sẽ báo mộng cho con biết. Nam Chi, anh tin em. Đều là tình mẫu tử thiêng liêng. Nếu em cảm thấy mẹ còn sống, chắc là vậy rồi. Em có biết đội y tế của mẹ em đi khám bệnh miễn phí ở đâu không? Đợi chúng ta tiết kiệm được chút tiền, có thể đi tìm thử xem. Nghe nói là một ngôi làng nhỏ ở Vân Nam. Vị trí hơi hẻo lánh, em là không dễ tìm. Xa thì xa thật, nhưng rồi sẽ có cách thôi. Em biết mẹ em đã mất tích nhiều năm như vậy rồi. Muốn đi tìm mẹ cũng không vội. Lan Chi, anh chỉ nghe em nhắc đến bà ngoại và mẹ. Sao chưa nghe em nhắc đến ông ngoại và bố bao giờ? Kiếp trước hai người ít giao tiếp. Anh ta dường như cũng chưa từng nghe Mộc Lan Chi nhắc đến bố cô ấy. Trong ký ức của em không có ấn tượng gì về ông ngoại và bố cả. Mẹ em nói với em là họ mất sớm rồi. Ra là vậy. Đến cửa hàng Cung Tiêu xã lấy xe đạp. Hai người rất nhanh đã đến bưu điện. Nam Chi, lần này chúng ta gửi điện báo cho bà ngoại. Bưu điện bên kia sẽ trực tiếp gửi về nhà, hay là điền địa chỉ của bà ngoại vào. Như vậy bà ngoại cũng có thể nhận được điện báo ngay lập tức. Biết em đã kết hôn, em sợ bà ngoại vẫn còn đang bệnh. Nhỡ đâu bà nhập viện thì sao? Không phải còn có hàng xóm sao? Nếu bà ngoại em nhập viện, hàng xóm biết em gửi điện báo, vậy rồi chẳng lẽ lại không nói với bà ngoại em một tiếng? Được, vậy thì để lại địa chỉ của bà ngoại em. Kiếp trước sau khi Mộc Nam Chỉ kết hôn, đã gửi đi rất nhiều lá thư, nhưng mai đến khi anh ta qua đời, cũng không có ai hồi âm. Sau này anh ta cũng từng gửi thư cho người chị dâu họ này, nói về chuyện Mộc Lan Chi qua đời, nhưng cũng không có phản hồi gì. Lúc đó anh ta chỉ nghĩ chị dâu họ có lẽ đã chuyển đơn vị công tác, không nghĩ nhiều. Bây giờ nghĩ lại, chuyện này mơ hồ có điều kỳ lạ. Gửi điện báo xong, hai người cùng nhau đạp xe về nhà. Bận rộn cả buổi chiều, ngày hôm sau Tư Thần đạp xe, lấy 30 cái túi đeo chéo, đi một chuyến đến thành phố Giang Phủ, thử sức ở cổng nhà máy thép. Hiệu quả tốt ngoài mong đợi. Tư Thần tự tin hơn rất nhiều. Từ thành phố về nhà trời đã tối đen. Bận rộn cả buổi chiều, Tư Thần mệt lử. Lan Chi, em có thích trẻ con không? À, em chưa nghĩ đến vấn đề này. Vậy thì chúng ta cứ xen duyên phận vậy. Nhưng anh sẽ cố gắng vun đắp, sớm ngày để tình yêu của chúng ta đơm hoa kết trái. Mê mông, sáng sớm hôm sau, cô ấy liên tục ngáp, vẻ mặt chưa tỉnh ngủ. Triệu Tiểu Ngọc thấy Mộc Lan Chi buồn ngủ, không nhịn được nói, Lan Chi, hay là con ở nhà ngủ thêm chút nữa đi. Mẹ đi cùng Tư Thần trước, lát nữa con đạp xe đến sau. Mẹ ơi, con không sao.
Ăn sáng xong, trời vừa tờ mờ sáng, thu dọn đồ đạc xong, cả nhà Tư Thần xuất phát. Đến chợ phiên Lạc Hà, họ vẫn chia thành 3 nhóm. Chỗ bày sạp là do Tư Thần chọn. Vị trí vẫn khá tốt. Diệp Quế Niên quyết tâm không để yên cho Tư Thần. Cậu ta biết hôm nay Tư Thần sẽ đến chợ phiên Lạc Hà, cũng sớm chạy đến đó. Vừa đến đã nhìn thấy sạp hàng của Tư Thần. Cậu ta phụ trách chào mời khách hàng. Diệp Tiểu Niên phụ trách giúp thu tiền. Tư Thần chắc chắn bị lừa đá vào đầu rồi. Vậy mà lại để Diệp Tiểu Niên cái thằng ngốc đó giúp thu tiền. Với cái đầu óc của nó, chắc đến tiền cũng đếm không xong.